Hey, xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với channel của mình. Trong video clip ngày hôm nay thì mình sẽ diễn giải một chút về cái cơ chế ghép đấu của các liên minh ở cấp độ CT4 để cho anh em chúng ta hiểu về cái cơ chế này và cho các chủ liên minh chúng ta có thể lựa chọn được cái vòng đấu của mình làm sao cho nó hợp lý. Ok. Rồi thì hiện tại là máy chủ S12 đang có cái thông tin về mặt trận chinh phục. Cụ thể khi anh em kích vào đây chúng ta sẽ có cái thông tin về các chiến trường khác nhau. Mình gọi đây là banner, các cái banner khác nhau, ví dụ như là San Francisco hoặc là Moscow hoặc là Cairo. Thì tùy vào từng máy chủ mà đến cái thời điểm của các chiến trường cấp độ 4 khác nhau. Thì ở trong trò chơi Game Warpath tính đến thời điểm video clip này thì cứ mỗi một chiến trường nó sẽ diễn ra 2 lần. Điều đó có nghĩa rằng là lần 1 tham gia San Francisco thì chúng ta sẽ có lần 2 là bản đồ San Francisco. Xong sau đó chúng ta sẽ đến là Moscow. 2 lần Moscow chúng ta sẽ đến là Cairo. Đó, thì anh em cứ tính toán như thế để mình tính được cái điểm rơi sau khi mình kết thúc một mùa CT4 thì nó sẽ đến bản đồ nào. Và dựa vào cái bản đồ đó để mình có thể tính toán xem là khả năng đi tiếp của liên minh mình đến đâu. Được chưa? Đấy là cái thứ nhất. Cái thứ hai, vấn đề về ghép cặp đấu. Và mình nhận thấy rất nhiều người phàn nàn về cái việc là liên minh nhỏ hơn lại phải đôn lên Epic, trong khi đó liên minh tốt hơn, cao hơn thì lại phải xuống dưới chiến trường thấp hơn để chiến đấu. Ok, rồi thế thì tại sao lại như vậy? Thì chúng ta cần phải hiểu cơ chế về cái cách đăng ký và lựa chọn đối thủ cho liên minh của bạn nhé. Rồi, các cái thông tin về về cái giai đoạn khởi động, giai đoạn bắt đầu đăng ký là chúng ta sẽ có các yêu cầu để đăng ký là ít nhất là liên minh đó phải có 30 thành viên và liên minh đó ít nhất phải đạt được 200 triệu chiến lực. Nếu như liên minh của bạn mà ít hơn 30 thành viên thì khi bạn đăng ký nó sẽ báo fail, tức là bạn sẽ không được lên chiến trường CT4. Nếu như liên minh của bạn ít hơn 200 triệu lực chiến là bạn cũng không lên được CT4. Được chưa? Rồi sau khi mà chúng ta thỏa mãn được hai điều này thì chủ liên minh của bạn R4 hoặc R5 phải đăng ký tham gia vào cái vòng này thì bạn mới lên được CT4. Mình phải nói rõ như này bởi vì nhiều người là thành viên không nằm trong đội ngũ sĩ quan, không hiểu hết bản chất vấn đề, cứ nghĩ rằng đến lượt CT4 là auto được lên. Cái này là không đúng. Được chưa? Chủ liên minh có quyền bỏ qua cái vòng này để đi bản đồ tiếp theo. Đó, nhớ cái này. Cho nên là mình cần phải hỏi xem chủ liên minh của mình là có tham gia mặt trận chinh phục tiếp theo hay không. Nếu như không tham gia thì mình có quyền thoát liên minh này để gia nhập những liên minh khác tham gia vào. Và tùy thuộc vào sự yêu thích của bạn để bạn đầu quân cho những liên minh mà người ta đăng ký cái vòng này chẳng hạn. Được chưa? Rồi, đấy là cái việc đăng ký. Thế thì sau khi tất cả những liên minh đó đăng ký thì bây giờ hệ thống nó sẽ xếp hạng từ cao đến thấp các liên minh dựa trên những tiêu chí. Các tiêu chí này ở trong phần chú giải là nó đã nói rất rõ. Những tiêu chí bao gồm là tổng lực chiến của liên minh, chiến lực trung bình của thành viên liên minh, tức là tổng lực chiến của mình là 60 tỷ, sau đó nó sẽ chia đều cho 255 người chơi thì nó sẽ ra được cái con số là trung bình. Và sau đó là chiến lực cao nhất trong số thành viên liên minh, có nghĩa rằng nó sẽ tìm xem là trong liên minh của bạn boss có lực chiến là bao nhiêu. Nếu như mà bạn chỉ có khoảng 150 người chơi thôi nhưng bạn sở hữu boss là 700 triệu lực chiến thì bạn sẽ phải lên chiến trường Epic để bạn chiến đấu. Tuy nhiên là cũng với cái số lượng là 150 người chơi đó, nhưng liên minh khác họ chỉ có boss cao nhất là 250 hoặc 300 thôi thì họ lại đi vàng hoặc là cấp độ thấp hơn. Đó là cái lý do mà chúng ta sẽ cần phải tính toán. Được chưa? Và tất cả những cái con số liên quan đến chiến lược này nó sẽ chỉ dựa vào thành viên còn hoạt động.
Có nghĩa rằng bạn đưa những cái người chơi mà đã bỏ game vào trong liên minh là nó sẽ không tính những người chơi đó nhé. Thì cái này là cái mà cực kỳ lưu ý. Rồi thế thì bây giờ nó có một số những liên minh là bắt đầu chơi cái mẹo, đó là giảm lực chiến của liên minh đi, để hy vọng là mình không được lên cái Epic 1 để đấu với những đối thủ khỏe quá. Thì mình sẽ phải giảm lực chiến để mình tìm đối thủ yếu hơn. Thế thì cái giảm lực chiến này chúng ta sẽ có hai cái hệ lụy. Một là nếu như chúng ta làm không triệt để thì mình vẫn phải lên chiến trường Epic 1 để chiến đấu, nhưng với số lượng thành viên rất là ít. Đó là cái thứ nhất. Cái thứ hai là nếu như mình làm được thì mình sẽ chiến đấu ở những cái chiến trường cấp độ thấp hơn. Điều đó thì rất là tốt. Ok. Rồi thế thì để làm được điều đó thì các liên minh nên làm gì? Mình thấy một số người chơi hoặc một số liên minh vẫn theo cái trường phái là bảo các thành viên liên minh là tháo hết các quân đội ra để giảm lực chiến của liên minh xuống. Cái điều này nó không đúng. Tại vì sao? Bởi vì là hệ thống nó sẽ tính toán dựa trên lực chiến cao nhất mọi thời đại của tất cả các người chơi, chứ nó không tính cái lực chiến mà bạn đang có. Điều đó có nghĩa rằng bạn có tháo hết tất cả các quân đội ra ngoài thì nó vẫn tính cái lực chiến cao nhất của bạn đã từng đạt được. Đó, cho nên là cái việc đó nó không ổn. Mà thay vào đó là gì? Là tất cả những cái liên minh đó nên nhét rất nhiều các clone, nhét thật nhiều các tài khoản phụ mà có lực chiến khoảng mấy trăm nghìn thôi, cấp thấp thôi, mấy trăm nghìn, nhét càng nhiều càng tốt, thì nó sẽ giảm cái tổng bow trung bình xuống. Bow của bạn khá là cao, ví dụ 25 tỷ hoặc là 26 tỷ, nhưng mà nó chia cho đầu người của bạn là 255 người, sẽ khác với việc là cũng 26 tỷ nhưng bạn chỉ có 100 người. Đó, 100 người với lực chiến 26 tỷ nhiều khả năng vẫn lên Epic chơi. Nhưng 100 người nhưng mà vẫn 26 tỷ đó, nhưng mà là 255 người thì lại chơi ở chiến trường vàng. Đấy, hoặc là thậm chí đâu đó còn vàng 3, vàng 4 cơ. Ok. Đó, cho nên là cái bài toán này nó giống như trường hợp của các liên minh ở S21 cách đây khá lâu rồi, là họ giảm lực chiến nhưng mà là giảm không đủ, cho nên là vẫn bị lôi kéo lên Epic là chuyện bình thường. Hoặc là giống như liên minh top của S22 đợt vừa rồi, là họ cũng bị lôi kéo lên chiến trường Epic với chỉ khoảng độ hơn 100 người chơi thôi. Bởi vì sao? Bởi vì họ sở hữu rất nhiều boss lực chiến rất to. Đó, cho nên là để tính toán được cái này thì bạn sẽ cần phải lựa chọn và phải tính toán dựa trên cái chỉ số của nó. Vậy thì làm thế nào để né được những cái đối thủ mạnh, để gặp được những đối thủ yếu trong trường hợp mà mình có thể kiểm soát được? Thế thì trước đây những người chơi là R4 và R5 sẽ thường xuyên phải quan sát tất cả các đối thủ của mình để xem diễn biến về mặt lực chiến cũng như về thành viên và cái con số cụ thể của các đối thủ như thế nào, để mình có thể tính toán được là rằng là mình có nên tham gia vào cái đợt CT4 này hay không, bằng cách là phải làm các con số thống kê và phải dự đoán được. Được chưa? Ví dụ như ở trên bảng anh em đang được nhìn thấy một cái trường hợp rất cơ bản của cái việc là làm phép thống kê. Ở đây là xét về tất cả các máy chủ mà có khả năng tham gia vào cái mặt trận chinh phục này, loại trừ tất cả những đối thủ đang tham gia vào mặt trận trước đấy rồi và họ không còn cơ hội để tham gia vào mặt trận này, tức là họ đang đi CT4 rồi, còn mình thì đang đợi để đăng ký. Vậy thì mình sẽ phải rà soát lần lượt từ cái khoảng thời gian của máy chủ mình đến hất về sau, để tìm xem là những đối thủ nặng ký nào sẽ đăng ký tham gia. Thì ví dụ như ở trên bảng anh em đang được nhìn thấy về một bảng thống kê, là chúng tôi thống kê từ S1, S2, S3, S6, S7, S8, S12, S14, S16 và thậm chí còn các S nữa. Nhưng mà các S đó thì các server đó thì họ đang đi CT4 rồi, cho nên mình có thể bỏ qua. Được chưa? Đó, thế thì dựa trên những cái server như thế này thì mình phải tìm xem là những cái liên minh mà cùng hạng với mình thì con số của họ ra làm sao. Ví dụ như S1 là liên minh Oăn chẳng hạn, lực chiến là 35,7 tỷ. Đó, số lượng thành viên là 252. Vậy thì khi mà chia cái số lượng lực chiến của cả liên minh chia cho số thành viên, chúng ta sẽ ra được cái con số trung bình. Đó, là đôi khi chúng ta còn phải tính được cái con số điểm giết trung bình của cả liên minh và cái lượng cái số mà người chơi giữ mức lực chiến cao nhất ở trong liên minh đó.
Và xin lỗi anh em, đây là cái bảng thống kê đã lâu rồi và mình mới show cho anh em, chứ còn thực tế là mình có những cái bảng thống kê gần đây đối với các liên minh nhưng mình xin phép là không thể public được chưa? Rồi, tương tự như vậy là máy chủ số 2 có liên minh nào, máy chủ số 3 có liên minh nào và mình phải tính toán. Rồi, thế thì bây giờ dựa trên những cái tiêu chí xếp hạng của nhà phát hành thì mình cũng sẽ có là dựa trên lực chiến chẳng hạn, thì mình xếp từ cao đến thấp, xếp đến vị trí thứ 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Đó. Đúng không? Thế thì nó bắt buộc phải nhặt đủ 8 ông để nhồi vào Epic 1. Sau đó 8 ông tiếp theo sẽ được nhồi vào Epic 2. Vậy thì nếu như xét theo mặt lực chiến của tổng của liên minh không thôi thì sẽ có những cái liên minh như thế này cùng tham gia vào đợt với mình. Đó. Còn nếu như xét về mặt lực chiến trung bình của các thành viên thì lại có những liên minh tham gia vào những như thế này. Đó. Tương tự như vậy là điểm giết này, rồi là số cái người chơi mà sở hữu lực chiến cao nhất chẳng hạn. Đó. Thế thì mình xét, khi mình tính điểm như thế này thì mình thấy rằng là chắc chắn có những liên minh sau sẽ phải tham gia vào Epic 1 dù sắp xếp kiểu nào đi chăng nữa. Ví dụ đó là cái liên minh mà sở hữu toàn số 1 như này. Đó, mình xem lại, đó là ở S14 TO1 chẳng hạn, là chắc chắn nếu như họ đăng ký cái vòng này thì họ sẽ rơi vào Epic 1, được chưa? Và đối thủ của họ sẽ là những ai? Cái liên minh tiếp theo này. Đây. Đó, hai liên minh tiếp theo trên dưới là HBR và UN hoặc là WTF. Đó, HBR, UN hoặc là WTF, và thậm chí cả những anh bên trên này. Anh bên trên này chúng ta sẽ có là S8, ET. Đó. Nhớ, còn ngoài ra thì sẽ có những cái người hên xui là chúng ta chỉ có 1-2 tiêu chí thỏa mãn. Ví dụ như hai anh chàng này là ở vị trí thứ 6, ví dụ như là RR của S6 và 7 của S7 chẳng hạn. Đó, ví dụ là mình xếp hạng và mình tính toán là như vậy. Hoặc là đây là một cái bảng thống kê thứ hai, là mình sẽ phải rà soát từ đầu đến cuối. Đó, từ S4, S5, S9, S10, S13, 15, 18, 24, 25, 27. Đó, tức là trong cái mặt trận chinh phục của mình thì sẽ có 27 máy chủ cùng tham gia vào cái đợt này. Đó, thì mình sẽ phải ra từ đầu đến cuối, bắt buộc phải làm như này thôi nếu như mình muốn tính toán và nếu như mình muốn né được các đối thủ mạnh để mình rơi vào những cái đối thủ yếu hơn. Thế thì nhìn vào cái con số thống kê ở đây để mình có thể né được là nếu như xếp theo mặt lực chiến trung bình chẳng hạn thì cái ông NVX này là ông chắc chắn ông sẽ phải tham gia Epic 1 rồi, và xếp từ cao đến thấp 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Đấy, vậy là ông thứ 9 đây này là ông G24 là nhiều khả năng. Đó, mình gọi là nhiều khả năng là nếu như tính toán không chuẩn là sẽ được đôn lên Epic 1. Ví dụ như thế. Đó, bởi vì sao, nếu như xét cái Q run này của anh ta là anh ta xếp thứ 1 mà. Đó, rồi top player là xếp thứ 5 cơ mà. Đó, xếp thứ 5 trong cái bảng xếp hạng. Thì nếu như tính toán không chuẩn là anh ta sẽ bị bế lên Epic 1. Mà xin thưa với các bạn, Epic 1 mới chỉ có 25 tỷ chẳng hạn. Đấy, với 252 thành viên và lực chiến trung bình là 101 triệu thôi. Đó. Ok, đấy là mình tính toán như vậy. Rồi tương tự như vậy có những trường hợp ví dụ anh BR25 này chẳng hạn. BR25 này chẳng hạn, hoặc là anh K27 này chẳng hạn, là nhiều khả năng sẽ phải chơi ở Epic 2, bởi vì nhìn suy cho cùng là đếm cái số lượng liên minh tham gia đủ 8 liên minh tham gia Epic 1 rồi, vậy thì những cái liên minh này nó sẽ rơi vào Epic 2. Đó nhá. Thế thì đây chính là một trong số những cái bài học để dành cho những chủ liên minh, những sĩ quan của các liên minh mà chúng ta có thể tính toán được điểm rơi của liên minh mình, là mình có nên đăng ký cái vòng này hay không, hay là bỏ qua vòng này để né được đối thủ mạnh và mình đi cái vòng tiếp theo. Xin thưa với các bạn là mỗi vòng của CT4 nó sẽ cách nhau 2 tuần. Đó, cộng với 1 tuần để chờ đợi sắp xếp cặp và các thứ nữa là 3 tuần thôi, thì chúng ta sẽ lại có một đợt CT4 tiếp theo. Đấy, cho nên là không việc gì phải vội cả. Nếu như chúng ta đi ngay, chúng ta thua thì chúng ta sẽ bị thọt rất nhiều. Nhưng nếu như chúng ta đợi một vòng để chúng ta gặp các đối thủ yếu hơn thì chúng ta lại có khả năng là chiến thắng, thì nó sẽ có cơ hội cao hơn, được chưa? Đó, thì đấy là cái video clip này là mình mong muốn giải thích cho tất cả những anh em hiểu được bản chất của cái vấn đề xếp cặp. Đó, tránh trường hợp là nhiều người sau khi nhận được thông tin về bảng đấu thì post lên Facebook và ca thán là tại sao máy chủ của em lại rơi vào cái trường hợp bảng đấu Epic 1. Đó, với cái lực chiến rất thấp như này vẫn bị kéo lên Epic 1. Đó là lý do là vì vậy. Bởi vì nó xếp từ cao đến thấp, nó sẽ phải ưu tiên Epic 1 xếp trước, là nó sẽ phải tìm được 8 liên minh khác nhau. Được chưa? 8 liên minh khác, 8 liên minh đủ 8 ứng viên để tham gia vào Epic 1. Sau đó 8 ứng viên tiếp theo nó sẽ cân đối xem là 8 ứng viên tiếp theo có đủ điều kiện để Epic 2 hay không, hay là nó sẽ rơi vào vàng 1. Đấy, thì nó cứ phải xếp như thế thôi. Thì liên minh của bạn không may mắn, không tính toán chuẩn,
có khả năng rơi vào Epic 1 gặp các đối thủ mạnh hơn. Lúc đó bạn phải chấp nhận cuộc chơi, đúng không? Đã tham gia là mình phải chơi thôi nhá. Rồi, có lẽ là clip của mình xin phép được tạm dừng tại đây. Hẹn gặp lại anh em ở trong các video clip lần sau. Goodbye.